Salut, salut les amis et bienvenue à l'heure du conte à la maison. L'histoire que je vais vous présenter aujourd'hui sera bien spéciale car elle te sera aussi racontée en vietnamien. Et pour me donner un bon coup de pouce, j'ai invité mon ami Quyen à venir traduire l'histoire. Merci d'avoir accepté notre invitation. Cảm ơn. Alors, sans plus tarder, voici l'histoire que j'ai choisie pour vous aujourd'hui. Le croco qui vit chez Papy. C'est un livre écrit et illustré par Élodie Duhameau, paru aux éditions Les 400 coups. Câu chuyện Cá sấu bé sống cùng ông lão. Allons-y. Les humains aiment beaucoup la compagnie des animaux. Il en existe de toutes sortes. Et dans ce domaine, chats et chiens ont la cote. Il y a les grands chiens, il y a les petits chiens, il y a les chats tigrés, il y a aussi les chats touffus. Con người thường thích sống cùng động vật, mà động vật thì tồn tại khá là nhiều loại. Và ở khía cạnh này, mèo và chó giành được nhiều ưu ái hơn cả. Thế nhưng chó cũng có loại to, loại nhỏ. Còn mèo cũng có loại vằn vện như hổ, lại có loại lông xù. Et il y a Maurice. Và còn cả Maurice nữa chứ. Un Maurice ne se trouve pas n'importe où. C'est Maurice qui vous trouve. Et tout près du zoo, on retrouve la maison de Papy. Một Maurice hiếm có khó tìm, bởi chính Maurice mới là người tìm thấy bạn. Ngôi nhà của ông lão tọa lạc ngay cạnh sở thú. Un lundi matin, Papy taillait sa haie. Quelque chose s'agitait dans les rhododendrons. Et tout à coup, il sentit une toute petite patte se poser sur son pied. Một buổi sáng đầu tuần, trong lúc ông lão đang cắt tỉa hàng rào, bỗng có một vật gì đó động đậy trong khóm đỗ quyên. Bất chợt, ông lão cảm thấy như có một bộ móng vuốt bé xíu đặt lên phía trên bàn chân của mình. Entre Maurice et Papy, ce fut le coup de foudre. Thế rồi, giữa Maurice và ông lão đã xuất hiện một tình cảm mãnh liệt đến kỳ lạ. Papy n'aime pas trop les zoos. Il dit que personne n'aime vivre en cage. Alors, puisque Maurice avait trouvé Papy, ông lão vốn chẳng yêu thích gì các sở thú cả. Ông bảo rằng chẳng một ai lại thích sống trong lồng cả. Mà cũng bởi Maurice đã tìm ra ông lão. Papy décida de prendre soin de Maurice. Nên ông bèn quyết định sẽ chăm sóc cho Maurice. Mais un Maurice dans une maison d'humain, c'est un peu compliqué. Nhưng một Maurice sống trong ngôi nhà của con người thì quả thật là hơi rắc rối đấy. Papy allait donc préparer Maurice à retourner à la vie sauvage, sa vraie maison. Bởi vậy, ông lão sẽ chuẩn bị cho Maurice được trở về sống trong ngôi nhà thật sự của chú ở môi trường hoang dã. Leçon numéro 1. Un Maurice n'est ni une baleine, ni un oiseau, ni un poulpe, ni un zèbre, ni une girafe, ni un chat, ni une vache. Maurice est un... Alors... Bài học thứ nhất, Maurice không phải là cá voi, không phải chim, không phải bạch tuộc, không phải ngựa vằn, không phải hươu cao cổ, không phải mèo, cũng không phải bò sữa. Vậy Maurice là một... Con gì nào? Leçon numéro 2. Un Maurice ne dort pas dans un lit. C'est bien trop sec un lit. Bài học thứ hai, một Maurice không hề ngủ trên giường. Giường thường là quá khô đối với Maurice. Leçon numéro 3. Un Maurice ne mange pas de pâté pour chat. Oh non! Bài học thứ ba, một Maurice không thèm ăn món bột cho mèo. Ồ, không đâu! Un Maurice doit apprendre à se nourrir tout seul. Mais d'abord... Một Maurice phải tự học ăn một mình. Nhưng trước tiên... Im lặng. Leçon numéro 4. Un Maurice a besoin d'amis. Il aime retrouver les voisins pour jouer, jouer, jouer!
Bài học thứ 4. Một Maurice cần rất là nhiều bạn. Cậu ấy thích sang nhà hàng xóm để vui chơi, vui đùa và nhảy nhót nữa. Leçon numéro 5. À la fin de la journée, un Maurice, comme un Paul ou une Émilie, doit aller au lit pour mieux rêver à demain. Bài học thứ 5. Đến cuối ngày, một Maurice cũng như bạn Paul hoặc là bạn Emily là phải đi ngủ để còn mơ một giấc mơ về một ngày mai tươi sáng. Un mardi après-midi, vers l'heure du thé, Maurice avait grandi d'un coup. Bam! Chiều hôm thứ 3, vào giờ thưởng trà, Maurice bỗng trở nên cao lớn lạ thường. Bam! Il était temps pour lui de vivre sa véritable vie de crocodile. Đây hẳn là thời điểm phù hợp để cậu ấy sống cuộc sống của một chú cá sấu thực sự. C'est l'heure, direction la réserve naturelle. Papy a le cœur serré. Đã đến giờ đi về phía khu bảo tồn thiên nhiên. Trái tim ông lão bỗng thắt lại. Il n'est pas le seul. Nhưng không hẳn chỉ một mình ông lão cảm thấy như vậy. Dans le train, Maurice voit le paysage se transformer. La ville devient jungle. On se rapproche. Trên tàu, Maurice nhìn cảnh vật biến đổi ngay trước mắt. Thành phố biến thành rừng. Vậy là chúng ta đang đến gần khu bảo tồn. À vélo, la température et les odeurs sont nouvelles. On s'approche. Trên xe đạp, nhiệt độ bên ngoài và không khí thoang thoảng mùi hương mới. Chúng ta sắp tới nơi rồi. Poisson, raton, héron, il faut manger varié. N'oublie pas de te brosser les dents. Fais bien attention à toi, mon petit Maurice. La vie est une jungle. Cá, gấu mèo, diệc, cháu phải ăn nhiều nhé. Nhớ đánh răng đấy. Hãy cẩn trọng, Maurice bé bỏng của ta, cuộc sống là cả một khu rừng. Une fois arrivé, Papy dit que quand on aime quelqu'un, il faut parfois le laisser partir. Ainsi, il sera toujours libre de revenir. Lúc tới nơi, ông lão dặn rằng khi ta yêu thương ai đó, đôi khi ta nên để người đó ra đi. Như vậy, người ta sẽ luôn cảm thấy tự do khi quay trở lại. Et revenir, Papy y comptait bien. Il ne raterait jamais une occasion de passer voir Maurice, qui continuait de grandir, grandir, grandir. Và ngày trở lại, ông lão cũng đã nhẩm tính rất cẩn thận. Ông lão đã chẳng bao giờ bỏ lỡ cơ hội đến thăm Maurice để được nhìn thấy cậu ấy lớn lên, lớn thêm lên. Les mois passèrent, et un jeudi matin, Papy découvrit dans les pétunias. Rồi nhiều tháng dần trôi, và một buổi sáng thứ 5, ông lão tìm thấy trong khóm dạ yên thảo. Je vais vous montrer ce que Papy a découvert. Un tout petit animal. Je pense bien que Papy s'apprête à vivre une toute nouvelle aventure. J'espère que vous avez aimé notre histoire. Je vous dis à très bientôt pour une autre histoire à la maison. Salut, salut!